Chiang Mai là một tỉnh rất nổi tiếng nằm ở phía bắc của Thái Lan, cách Bangkok 700 cây số. Ngoài những địa điểm du lịch nằm trong thành phố Chiang Mai mà chúng ta thường thấy, thì xung quanh còn có rất nhiều cảnh đẹp khác cách xa trung tâm hàng trăm cây số mà hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau khám phá. Một hồ nước có màu xanh ngọc bích đẹp lung linh gắn liền với những câu chuyện cổ do người dân bản địa kể lại. Thì không khí ở đây nó còn hơi se lạnh, thì nó bù lại một chút ấm áp từ cái ánh nắng này, nên có cảm giác là vừa mát mẻ vừa ấm áp. Ngọn núi cao thứ 3 ở Thái Lan, sừng sững như một vị thần, bất kỳ ai đi ngang qua cũng phải ngước nhìn và trầm trồ khen vẻ đẹp hùng vĩ của ngọn núi này. Tất cả những địa điểm đẹp nhất của Chiang Mai sẽ được giới thiệu qua vlog lần này. Hello, rất vui được gặp lại tất cả mọi người. Hiện tại thì mình đang ngồi ở tại bến xe Mỏ Chít, Bangkok, Thái Lan. Thì đây là một cái bến xe mà các bạn có thể dễ dàng bắt được những cái chuyến xe đêm để đi tới những cái tỉnh miền núi phía bắc của Thái Lan, giống như Chiang Mai, Chiang Rai, Nang hay là Mae Hong Son. Đó đều là những cái nơi mà mình đã có dịp tới để review rồi. Và trong vlog ngày hôm nay mình sẽ tới lại Chiang Mai, nhưng mà khác với vlog trước đây thì mình sẽ đi tới những cái địa điểm rất là đẹp, rất là đặc biệt mà chưa có YouTuber người Việt Nam nào đã từng tới, và mình là người đầu tiên. Và trước khi bắt đầu mà các bạn ấn like, đăng ký kênh cũng như ấn nút cái chuông. Ok, chúng ta cùng bắt đầu vlog nhé. Hiện tại thì mình đã lên xe buýt, mình ngồi rồi. Thì cái chuyến xe của mình là 8 giờ tối. Thì còn 2 phút nữa thì xe sẽ bắt đầu chạy. Xe bên này người ta chạy cũng đúng giờ lắm. Thì cái xe buýt ở bên Thái Lan này nó khác với xe Việt Nam. Thì xe Việt Nam mình là xe giường nằm. Thì cái xe bên này chỉ là xe ghế như thế này thôi. Thì mình chỉ tựa được cái lưng ngửa ra một chút để mình ngồi cho nó thoải mái, thì mình có thể ngủ được. Thì cái chuyến của mình sẽ chạy khoảng 10 tiếng đồng hồ, thì 6 giờ sáng mai mình sẽ tới Chiang Mai. Thì cái xe ở đây thì có một cái đặc biệt hay á, là nó có nhà vệ sinh luôn ở phía dưới này. Thì bên đằng trên là ghế ngồi, còn đằng dưới là nhà vệ sinh và khoang để hành lý. Thì mình không phải dừng ở giữa đường hoặc là trạm xăng để mình đi vệ sinh, rất là tiện. Mình đã vừa tới bến xe Chiang Mai rồi đây. Thì xe chạy rất là đúng giờ, 6 giờ sáng là đã tới rồi. Nhưng mà thực sự là rất là lạnh. Thì đây là lần đầu tiên mà mình cảm nhận là Chiang Mai nó lạnh như thế này. Năm ngoái mình cũng đi tới đây vào đúng cái thời gian này, nhưng mà nó lại không lạnh bằng. Thì năm này thì mình thấy Thái Lan nói chung ấy, là ngay cả Bangkok thì trời nó cũng se lạnh giống như ngày Tết ở quê mình vậy. Thì rất là mát. Và lên trên vùng núi phía Bắc thì nó sẽ lạnh hơn giống như cái miền Bắc của Việt Nam mình, nhưng mà không lạnh đặc, nhưng mà cũng là rất là lạnh rồi. Mình đứng đây mà tay nó tê luôn. Thì từ bến xe mình đi ra, mình định tìm một cái cốc cà phê uống cho ấm người. Thì đi ngang qua ngay chỗ đối diện luôn, thì may quá có một cái quán người ta bán đồ ăn sáng rất là sớm. Mình sẽ gọi một cái bát mì mình ăn cho nó ấm người ha. Bên này bên Thái Lan thì là người ta gọi là mì thuyền đấy. Thì ngày xưa người ta bán đây những cái chiếc thuyền ở Ayutthaya, đây mới có tay như thế. Thì trong cái bát mì này người ta có cái thịt xá xíu này, cái phồng tôm chiên dầu. Mình húp cái nước thì thấy khá là ngon, đậm vị, ngọt.
có người ta rắc ớt bột này nữa nên ăn rất là hợp với trời lạnh này. Có một cái miếng chả này, này. Hiện tại thì mình đang đi tìm để mình thuê một chiếc xe máy. Thì bình thường mình xuống ngay chỗ bến xe thì mình ra đó mình có mấy cái shop mà người ta cho thuê xe, thì mình lại đó mình hỏi mình thuê được luôn. Nhưng mà sáng nay thì do vào cái thời điểm này là mùa cao điểm, đây mình đi cũng phải là 4-5 cái shop, toàn bộ cái dãy ngay chỗ bến xe đó mình đi mình hỏi hết, nhưng mà không có cái shop nào người ta còn cái xe máy để cho thuê. Mà còn cái loại xe rất là đắt, loại xe mà kiểu phân khối lớn á, thì mình đi phải đi từ cái chỗ bến xe ra tới đây khoảng là 1 cây số thì mới tìm được một cái chỗ là cho thuê xe máy. Nhưng mà 8 giờ người ta mới mở cửa thì bắt buộc mình phải đứng đây mình chờ một lúc nữa. Giờ mới là 7 giờ 25 thì khoảng là 30 phút nữa người ta mới bắt đầu hoạt động. Sau 2 tiếng rưỡi đồng hồ mình chạy từ dưới Chiang Mai lên thì mình đã tới được cái điểm có tên là Me Ban Kem. Thì đây là một cái địa điểm cắm trại rất là nổi tiếng ở tại Thái Lan. Thì mọi người tới đây sẽ có một cái hồ nước rất là đẹp. Mình sẽ quay cho các bạn xem nhé. Các bạn thấy thời tiết ở đây đã không? Nè, nhìn bầu trời nó xanh ngắt nè, mà có ánh nắng nó chiếu xuống nữa. Thì không khí ở đây nó còn hơi se se lạnh, thì nó bù lại một cái một chút ấm áp từ cái ánh nắng này, nên có cảm giác là vừa mát mẻ vừa ấm áp, rất là sướng. Đây là cái bãi cắm trại này. Người ta có mấy cái xe. Cái này là quán cà phê. Còn bên này là cái hồ nước này, thì mình sẽ đi qua cái cầu này. Đó là cái hồ phía bên kia. Đẹp quá mấy bạn. Nói chung là không uổng công chạy xe máy 2 tiếng rưỡi đồng hồ để lên đây. Hồi nãy ở chỗ bến thuyền kia mình hỏi cái chú lấy tàu ấy, thì chú nói là vô trong này để mua vé. Đây có cái chữ là lobby này. Mình vừa mới mua vé xong thì một vé là 700 bạc, thì khoảng tầm 600.000 tiền Việt Nam mình. Thì mình có thể đi cái thuyền này trong vòng 1 tiếng đồng hồ thì tha hồ chụp hình ảnh. Thì thực sự mình thấy cảnh đây rất là tuyệt vời, rất là đẹp. Đúng là khung cảnh nên thơ thật thần tiên. Đây là cái bến thuyền này, có cả thuyền kayak nữa. Đây, cái ông chú mình, ông sẽ chở mình đi. Sawadee. Ok, mặc áo phao vào nha. Thank you. Ok, bắt đầu đi thôi. Thì ở đây người ta có phao, có cái còi nè, để có cái gì mình thổi lên để cho người ta biết mình ở đâu ha. Thì phía sau lưng mình là cái nhà
Đây là cái phiếu bảo tồn kiểu như vườn quốc gia đấy, thì mình phải tốn thêm 100 bạc nữa, thì tiền vé 700, tiền phí bảo tồn thêm 100 nữa, tức là 800 bạc, tức là khoảng là 700.000 tiền Việt Nam mình là tổng cộng cho chuyến đi sáng hôm nay. Đây những cái cây phía sau lưng mình gọi là cái điểm signature nhất ở trong cái khu du lịch này. Thì theo tiếng Thái những cây này gọi là có tên là chamcha, thì tiếng Việt mình đó là cái cây cania ở trên Tây Nguyên đó. Thì như các bạn thấy này, những cái cây này hầu như là nó cắm rễ xuống dưới cái đáy hồ này, và cái thân này nó nằm ở trên mặt nước. Thì các bạn phải tới đúng mùa thì mới thấy được cái cảnh này, chứ nếu mà đi vào mùa khô á, thì cái nước ở đây nó không có, thì chúng ta có thể đi bộ từ trong kia đi ra luôn và thấy cả cái rễ cây nữa. Thì để đi tới đây vào mùa đẹp nhất thì phải chọn cái mùa nước lên, tức là từ tháng 7 tới tháng 12 là cái mùa đẹp nhất. Như mình thấy mình đi bây giờ là cuối tháng 11 hoặc là sang tháng 12 là trời nó se lạnh lạnh, có ánh nắng nữa thì cũng rất là đẹp. Và thường thì mọi người tới đây vào cái lúc mà sáng sớm, vào lúc bình minh ấy, thì chúng ta sẽ thấy một cái khung cảnh nó huyền ảo hơn, từng cái tia nắng nó xuyên qua những cái tán cây ấy, nhìn rất là đẹp. Thì do mình liên hệ với cái chỗ mà camping này ấy, thì mình liên hệ trước cả tuần đó, nhưng mà người ta bảo là người ta hết cái lều trại rồi, người ta không có thể cho thuê đêm nay được nữa, nên mình đổi kế hoạch, mình đi tới ở đây trước để mình quay cái này. Thì tối hôm nay thì mình sẽ ngủ ở chỗ khác, nhưng mà mình tới đây thấy như thế này đó cũng rất là đẹp rồi, rất là đáng tiền. Vậy là mình đã kết thúc một tiếng đồng hồ đi thuyền. Thì mình thấy 1 tiếng thì đi là vừa phải. Thì với cái thời lượng đó thì mình thoải mái mà quay chụp được rất là nhiều khung hình đẹp. Thì như cái thuyền này thì rất là đông người, thì mình nghĩ là để chụp cũng phải 4-5 người một chuyến như thế thì 1 tiếng đồng hồ không có đủ. Thì có lẽ là người ta sẽ trả thêm tiền để cái bác lái tàu người ta dừng lại lâu hơn. Ok, bây giờ mình sẽ vào phía trong này xem thử có gì ăn uống và quán cà phê họ bán cái gì nhé. Ở đây có một em bé chút xíu này, cũng đi thuyền ha. Hello. Ở đây người ta có cái cây rất là to, không biết là cây gì. Và người ta làm những cái bộ bàn ghế, người ta bỏ trên cái sàn này để ngồi nè. Ngồi đây này uống cà phê hay là ăn trưa, nhìn ngắm xuống hồ rất là chill. Phía bên này đây là cái khu cắm trại này,
người ta dựng lều để tối ngủ lại đây. Thì mình có nhắn tin cho bạn chủ nhà để hỏi xem những cái lều này có còn chỗ trống không. Thì mình cũng muốn ngủ lại đây một đêm để ngắm bình minh trên hồ. Thì cái hồ này cũng như cái khu vực xung quanh đây thì gọi là Me Pang. Trong tiếng Thái, Me có nghĩa là mẹ, hay còn gọi là dòng sông con suối, còn Pang có nghĩa là chỗ dừng chân. Thì ghép hai cái từ này lại với nhau thì Me Pang có nghĩa là bến sông. Thì tương truyền rằng ngày xưa cái vùng Me Pang này rất là hạn hán, khô héo, không có mưa. Thì xuất hiện một cái vị thầy mo, giống như thầy mo của Việt Nam mình vậy. Thì ông bước ra ngồi ngay chỗ cái hồ này, ông lập đàn, ông cầu mưa, ông hò, ông hát, ông nhảy múa liên tục trong vòng 3 ngày 3 đêm, tới mức là ông không thể nói ra được nữa. Thì bỗng dưng sấm chớp và mây đen kéo về, trời bắt đầu đổ mưa ào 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 xuống. Nhưng mà sau cái trận mưa lớn đó thì lại người thầy mo là biến đi đâu mất không ai biết. Thì hàng đêm với những cái người mà dân sống xung quanh ở khu vực này hồ kể lại, thì họ vẫn nghe cái tiếng gió rít thổi tựa như những cái lời hát, lời cầu khấn của thầy mo, hay là những cái tiếng trống vang dội giữa những cái vách núi rừng xung quanh này. Mình mới vừa ăn trưa xong thì đánh giá đồ ăn thì ở đây nó cũng không có ngon lắm, thì ăn cũng tạm tạm, ăn cho qua bữa thôi. Còn cà phê thì mình uống thì nó cảm giác nó hơi nhạt, nó không có cái hương thơm cà phê nhiều lắm. Thì bây giờ mình sẽ dẫn các bạn đi tới một cái nơi rất là mới mẻ đối với người Việt Nam mình ở tại Chiang Mai, đó là Chiang Dao, cách đây khoảng là 60 cây số. Thì bây giờ mình sẽ bắt đầu nhé. Các bạn nhớ bấm like, đăng ký kênh cũng như ấn nút cái chuông. Mình đã tới Chiang Dao rồi đây các bạn. Thì Chiang Dao là ở phía sau lưng mình đây. Thì ngọn núi này là cao thứ 3 của Thái Lan, thì với chiều cao là 2.225 m. Thì bây giờ mình sẽ dẫn các bạn đi lên trên này. Có một cái ngôi chùa tên là Wat Tham Pha Long. Thì chúng ta hãy cùng nhau khám phá nhé. Phía bên ngoài này người ta vẫn còn để những vật liệu, chắc người ta đang cải tạo lại hoặc là xây dựng thêm. Thì lúc nãy ở dưới kia thì mình đi có ánh nắng thì nó vẫn còn ấm, mình không cần mặc thêm áo khoác. Nhưng mà khi mà mình về chỗ nhà trọ, mình cất đồ xong mình đi lên đây ấy, thì càng gần về núi ấy, thì càng cảm thấy lạnh. Thì lên đây gió nó thổi lạnh nè, mà mình lại quanh mang áo khoác mắt, mình để luôn cái áo ấm ở trong cái ba lô. Đây là những cái bậc thang đi lên, thì có tổng cộng là 500 bậc để dẫn lên cái ngôi chùa đó. Hiện tại thì mới là 4 giờ 24 phút, chưa tới 4 rưỡi, nhưng mà cảm giác giống như là 5 giờ 5 rưỡi vậy, nó tối thui à. Mình không biết tại sao nữa, mà ở dưới kia thì mình thấy ánh nắng mặt trời nó chiếu, mà hình như ở trên này nó bị núi hoặc là lá cây rừng nó che mất, nên mình thấy nó tối hơn. Cái ngôi chùa này đi bộ cũng khá là dễ, tại vì đường nó là đường bậc thang thôi, không có cái đường dốc gì cho lắm. Thì mình đi bộ mới khoảng 5 phút thì đã thấy được cái ngôi chùa rồi nè. Thì ngay như chỗ này người ta có mấy cái dãy ghế để mình có thể ngồi nghỉ nếu mệt.
Ngôi chùa này thì được xây dựng ở trong một cái hang và người ta có che thêm những cái mái tôn để mở rộng khuôn viên trong chùa ra. Bây giờ chúng ta hãy cùng nhau khám phá bên trong nhé. Mình đã leo lên được tới cái ngọn bảo tháp rồi đây, phía sau lưng mình. Thì đứng trên này nhìn sang bên kia, mình thấy phía xa xa kìa, sau những cái ngọn núi đó, đó là ánh chiều tà nhìn qua rất là đẹp. Đây là cái quán mà đối diện cái chỗ mình ở luôn. Thì đầu tiên mình không chọn cái quán này đâu, tại vì nhìn nó Tây quá. Mình nghĩ là trong này chỉ bán đồ Tây thôi. Thế là mình đi ra ngoài, mình chạy một vòng cũng tầm 2-3 cây số á, nhưng mà không thấy cái quán nào ok hết. Nên cuối cùng phải quay về cái quán ban đầu. Thì vô đây không khí rất là ấm cúng. Mình sẽ quay xung quanh cho các bạn xem nhé. Đây là cái khoảng sân ở ngoài, thì có các chị này, chị đang ngồi, chị đốt lửa này, rất là vui ha. Không khí trên này nó lạnh lạnh, người ta đốt lửa. Và cái nhà ở đây, nhà hàng này, người ta làm nhà gỗ nữa, nhìn cái không khí nó rất là giống Đà Lạt của Việt Nam mình. Đồ ăn ra rồi mấy bạn. Thì mình có gọi một cái tô mì trộn hải sản. Đó, nhìn rất là hấp dẫn ha. Đây là sò điệp nè. Ngon á. Không biết ở trên núi người ta lấy đâu ra hải sản mà để xào mì đây. Có tôm nè. Tôm cũng khá là tươi. Ngoài ra còn có mực nữa. Người ta trộn theo kiểu màส้m tăm, tức là gỏi đuôi đủ giả tay ấy, nên nó có vị chua chua ngọt ngọt, rất là ngon. Thank you. Ok, mình có gọi thêm một cái món nữa. Đó là cái món cháo gà. Tại vì nó hơi lạnh ấy, thì mình gọi một bát cháo này ăn cho nó ấm. Thì đây là một cái bát cháo rất là to ha. Mình gọi một cái bát cháo ra ăn cho nó ấm. Ở trên thì người ta rắc thêm mấy cái thớ gừng nữa cho nó thơm. Nóng lắm.
rất là ngon, thêm 10 nếp nữa. Ăn tới đâu nào nó ấm tới đó. Thì hồi nãy mình ngồi ở đây một lúc mà mình cảm thấy rất là lạnh. Thì hàng gì người ta còn đốt lửa người ta sưởi nữa. Thì bây giờ có bát cháo là ấm lòng rồi ha. Ok. Bây giờ mình xin phép mình ăn nốt cái bữa tối nhé. Rồi hẹn gặp lại các bạn vào ngày mai. Thì sáng sớm mai mình sẽ dậy rất là sớm để dẫn các bạn đi lên cái núi Chuyền Đào á, thì để mình săn mai để test nhân phẩm luôn. Hẹn gặp lại các bạn vào ngày mai. Chúc các bạn ngủ ngon. Chào các bạn buổi sáng. Thì mình đã lên được cái điểm ngắm cảnh của Chuyền Đào rồi đây. Thì cái núi Chuyền Đào phía sau lưng mình này rất là cao và hùng vĩ ha. Nhưng mà có một điều rất là tiếc. Thì mình dậy từ lúc 5:30 sáng để mình đi lên đây cũng phải hơn 30 phút mới tới. Nhưng mà mình đi từ đây mình chạy lên tiếp trên kia một vòng. Mặt trời có bình minh phía bên kia này. Đó. Và mai thì mình thấy có phía bên này nữa. Nhưng mà không có cái điểm nào mà đủ cao để có thể nhìn thấy là bình minh và cả mai đó. Thì một cái điều rất là tiếc khi mà ở Chuyền Đào lại không có một cái điểm ngắm cảnh nào để đủ cao để mình có thể ngắm toàn vẹn cái thung lũng phía bên dưới. Thì có nhiều cái tour hoặc là nhiều cái bạn ấy, là leo núi lên tiếp tại cái ngọn núi Chuyền Đào kìa. Đó. Thì cái muốn leo cái đó thì phải ngủ lại qua đêm, phải cắm lều lại ngủ trên đó. Thì mình không có đủ thời gian. Ngồi một lúc ở trên này thì mình thấy người mình nó run lên bằng bật ấy, lạnh ấy. Mình mặc 3 lớp áo nhưng mà do không đủ ấm này nó vẫn còn hơi lạnh một tí. Thì bạn nào lên đây thì nhớ mang theo áo khoác nhé. Thì cứ nghĩ Thái Lan nó không lạnh nhưng mà leo lên những cái vùng núi phía Bắc như thế này thì nó lạnh giống như Tây Bắc của Việt Nam mình vậy. Sáng nay mình sẽ ghé tới một cái địa điểm là hang Chuyền Đào. Nhưng mà giờ còn sớm, mới là 8 giờ kém 15. Thì 8 giờ người ta mới mở cửa. Thì mình ghé tới cái chỗ này thấy gần cái hang kia. Thì mình uống cà phê và ăn sáng. Và thời tiết ở đây rất là đẹp. Mình thấy ở đây là cái xuống dưới này này thì sương nó chưa có tan hết. Tại vì xung quanh nó là núi ấy, thì sương nó xuống nó còn đọng lại. Thì nên cái vùng người dân ở đây ấy, thấy cảnh vật ở trong này là bây giờ là mờ ảo trong màn sương sớm. Đây là cái quán cà phê của mình. Người ta làm trên một cái ngọn đồi cao ha. Bên trên là toàn là sương mờ mờ nè. Bây giờ mình đang ở ngay chỗ cái lối giữ xe để mình đi vào trong cái hang Chuyền Đào. Thì xung quanh cái bãi giữ xe này cũng rất là đẹp. Nó toàn là những cái cây cổ thụ cây bồ đề rồi này kia, rất là to. Bây giờ mình sẽ đi vào bên trong nhé. Hình như là chưa có cái khách du lịch mấy, mà mặc dù bây giờ là gần 9 giờ rồi.
Chiều hôm qua thì trước khi đi cái chùa mà Wat Tham Pha Long á, thì mình định ghé ở cái hang Chiền Đào này rồi, nhưng mà người ta chỉ mở cửa từ 8 giờ sáng tới 4 giờ chiều thôi, nên chiều hôm qua mình đi không có kịp. Nhưng mà sáng nay mình tới đây mình thấy rất là hài lòng, rất là đẹp. Cảm giác không khí khi đi ngồi từ cổng chính vào đây, nó làm cho mình nó nhẹ nhàng và không khí rất là trong lành, hòa trộn thêm những cái khói hương trầm nữa, rất là thơm. Ở đây người ta bán vé số này, bán hoa này. Mấy chị này chị mua hoa, chị mang lên kia chị thắp hương. Ở đây có một cái dãy đèn lồng người ta treo nè. Đây là những cái chiếc đèn lồng theo văn hóa của người Lan Na đấy. Vô đây thì mình phải mua vé cho người nước ngoài là 40 bạc nhé. Thì lúc đầu chị kia chị tưởng mình là người Thái nên chị xé cái vé là 20 bạc. Thì người nước ngoài là 40, người Thái là 20. Mình sẽ lên cái hang có tên là Phra Non, có chiều dài là 360 m. Mặc dù trời nó lạnh, nhưng mà mình sờ vô mấy cái vách đá này thì nó cũng không có lạnh lắm. Trong cái hang này thì giống với những cái hang khác ở Việt Nam, giống như Động Phong Nha ở Cái Bàng vậy. Thì những cái khối đá ở đây ấy, thì mình gọi là thạch nhũ nè. Đây, các bạn thấy từ trên trần nó có kiểu giống như là giọt nước đang nhỏ giọt xuống vậy. Mình đi ở dưới này nó có cảm giác là nó có thể rơi xuống, nó đâm vô mình. Thì cái này nó hình thành qua một cái quá trình dài cả triệu năm. Thì những cái giọt nước ở trong này nó cứ nhỏ xuống, và mỗi lần nhỏ như thế thì nó có một cái lớp khoáng chất nó đọng lại đó, thì nó cứ nhỏ liên tục và nó đọng lại, tích tụ lâu ngày lại, trải qua hàng triệu năm hoặc là hàng chục triệu năm luôn, thì mình mới có được những cái hình dáng hình thù rất là kỳ lạ giống như thế này. Thì mỗi cái hang hoặc là mỗi cái khối đá nó có một cái hình thù, hình dáng nó khác nhau, không có cái nào giống cái nào hết. Đó là cái điều đặc biệt của tự nhiên. Trong cái hang Phra Non này thì người ta kéo dây điện này, và người ta lắp rất là nhiều đèn để mình có thể mình đi lại cho nó dễ. Thì trước đây khi mà chưa có những cái bóng đèn này thì muốn vào đây thì người ta phải cầm theo đèn pin. Đi càng vào sau bên trong thì mình áng chừng mình đang đứng ở đây là ở chính giữa cái hang này. Thì mình nói chuyện có thể cái tiếng mình nó vọng lại nè, alo đó, thì cái tiếng nó sẽ vọng lại. Thì cảm giác ở trong này nó cách xa cái cửa vào rất là xa, nên không khí nó rất là ấm. Thì người ta tương truyền rằng thì nơi đây là nơi kết nối thế giới bên ngoài và cái nơi sinh sống của rắn thần Naga. Thì theo cái truyền thuyết và cái tín ngưỡng của những người Ai Sản ở cái vùng Đông Bắc Thái Lan ấy, thì Naga là rắn thần, nhưng mà ở tại vùng Lan Na thì Lan Na còn có nghĩa là con rồng. Thì cả hai cái tín ngưỡng văn hóa đều coi Naga là vị thần rắn hoặc là thần rồng, là hộ vệ, hộ pháp cho dòng sông Mekong. Thì trước đây còn có những cái câu chuyện những cái nhà sư là đi vào trong hang sâu này để tu tập và ngồi thiền. Thì người ta nói rằng là thỉnh thoảng vẫn nghe tiếng tụng kinh và gõ mõ ở trong cái hang này vọng ra. Chính vì thế nên buổi tối người ta không có cho du khách vào tham quan.
Ở đây có những cái khối thạch nhũ này, nó rất là thấp à. Để mà có một cái khối thạch nhũ mà nó dài như thế này ấy, thì nó phải trải qua một cái thời gian rất là lâu thì nó mới tích tụ từ. Hiện tại bây giờ mình sờ thế này vẫn còn nước này, có nghĩa là những cái khối đá này nó sẽ càng ngày nó càng dài ra thêm nữa, chứ nó không phải dừng lại như thế này đâu. Nói chung là cái hang này rất là đẹp. Mình đi trong này á còn thấy cả rong rêu nó mọc trên được vách đá này, và nghe thấy cái tiếng nước chảy róc rách, nghe rất là vui tai. Ok, bây giờ mình đã đi tới cuối cái hang rồi. Người ta để này, không được đi vô trong nữa. Thì nếu mà đi vô trong nữa sẽ bị phạt là 5.000 bạc. Thì cái hang đó, các bạn thấy nó tối ôm không? Đó là nơi mà mình đi, nếu mà mình cố tình mình đi thẳng vào trong nữa thì mình sẽ gặp thằng Naga đó. Vừa rồi là toàn bộ hành trình khám phá Chiang Mai, những địa điểm mới lạ trong vòng 2 ngày 1 đêm. Ở trong tập vlog này mình đã dẫn các bạn đi tới 2 địa điểm có 2 vẻ đẹp hoàn toàn khác nhau. Ở Mae Pang thì chúng ta có thể thấy được cái vẻ đẹp rất là nhẹ nhàng đầm thắm của vùng sông nước. Và ở tại Chiang Dao thì một vẻ đẹp hoàn toàn đối lập, đó là cảnh núi non hùng vĩ và không khí rất là trong lành, mát lạnh. Trong cái hành trình mà khám phá Chiang Mai này vẫn còn tiếp tục nữa, thì mời các bạn ấn nút like và đăng ký kênh để theo dõi hành trình này cùng với mình nhé. Cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại. Bye bye.